Hãy tưởng tượng hai tài khoản đều bắt đầu với 1.000 đô la và cùng thua 7 lệnh liên tiếp. Người thứ nhất rủi ro 1% equity mỗi lệnh nên còn khoảng 932 đô la, người thứ hai rủi ro 10% nên chỉ còn khoảng 478 đô la. Cả hai người có thể dùng cùng chiến lược, cùng tỷ lệ thắng và cùng tỷ lệ lợi nhuận trên rủi ro, điều làm kết quả khác biệt là số tiền đặt vào rủi ro ở mỗi lần thử. Một hệ thống có lợi thế vẫn có thể bị phá hủy nếu kích thước vị thế vượt quá khả năng chịu chuỗi thua. Nếu một hệ thống thắng 55%, xác suất thua vẫn là 45%, điều đó không có nghĩa cứ hai lệnh sẽ thắng một lệnh. Kết quả có thể gom thành cụm và 5, 7 hoặc 10 lệnh thua liên tiếp vẫn có thể xuất hiện trong một mẫu đủ dài. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn phân biệt chuỗi thua với Risk of Ruin, tính số lệnh thua mà tài khoản có thể chịu, đưa tỷ lệ thắng và tỷ lệ lời lỗ vào cùng một mô hình, rồi xây bảng kiểm trước khi chọn rủi ro cho lệnh tiếp theo. Tất cả ví dụ sắp tới là mô hình giáo dục, không phải dự báo tài khoản của bạn. Xác suất chỉ có ý nghĩa khi dữ liệu đầu vào đủ đại diện và giả định được nói rõ, không có công thức nào biến một chiến lược chưa được kiểm chứng thành chiến lược an toàn. Risk of ruin có thể dịch là nguy cơ phá sản hoặc nguy cơ không thể tiếp tục. Trong giao dịch thực tế, bạn không cần đợi tài khoản về đúng không mới gọi là thất bại. Một ngưỡng như giảm 50%, chạm giới hạn vốn hoặc không đủ tiền cho khối lượng tối thiểu đều có thể là ngưỡng kết thúc. Ngưỡng thứ nhất là tài chính. Ví dụ, bạn bắt đầu với 1.000 đô la và quy định rằng khi equity còn 500 đô la, chiến lược phải dừng để đánh giá lại. Khi đó, 500 đô la là ngưỡng ruin của mô hình, dù tài khoản vẫn còn tiền. Ngưỡng thứ hai là vận hành, spread, hoa hồng, ký quỹ, khối lượng tối thiểu và khoảng dừng lỗ có thể khiến bạn không còn thực hiện được chiến lược như thiết kế. Tài khoản chưa bằng không, nhưng phương pháp đã mất khả năng vận hành đúng. Ngưỡng thứ ba là hành vi. Nếu sau một mức drawdown nhất định bạn tăng khối lượng, bỏ dừng lỗ hoặc giao dịch trả thù, mô hình ban đầu không còn hiệu lực. Vì vậy, ngưỡng dừng phải được viết trước khi chuỗi thua xảy ra, không phải quyết định giữa lúc cảm xúc đang cao. Muốn ước tính risk of ruin, bạn cần ít nhất 4 nhóm đầu vào, xác suất thắng và thua, mức thắng và mức thua trung bình sau chi phí, tỷ lệ equity chịu rủi ro mỗi lệnh, cùng ngưỡng ruin và số lệnh muốn đánh giá, thiếu một nhóm, kết quả dễ tạo cảm giác chính xác giả. Hãy gọi xác suất thắng là P và xác suất thua là Q, nếu bỏ qua kết quả hòa, Q bằng 1 trừ P, với tỷ lệ thắng 55%, P bằng 0,55 và Q bằng 0,45. Nếu tạm giả định các lệnh độc lập và xác suất không đổi, khả năng một khối gồm n lệnh đều thua bằng Q lũy thừa n. Đây là xác suất của một khối cụ thể, chẳng hạn 10 lệnh tiếp theo, chứ chưa phải xác suất gặp chuỗi đó ở bất kỳ đâu trong 100 lệnh. Với Q bằng 0,45, xác suất 5 lệnh cụ thể đều thua là khoảng 1,84%. Con số này không quá lớn, nhưng nếu bạn quan sát nhiều cửa sổ 5 lệnh trong một lịch sử dài, cơ hội bắt gặp ít nhất một chuỗi sẽ tăng mạnh. Cũng với Q bằng 0,45, 10 lệnh cụ thể đều thua có xác suất khoảng 0,034%. Rất nhỏ không có nghĩa là bất khả thi và nó càng không nói rằng tài khoản chắc chắn an toàn trước các chuỗi ngắn hơn nhưng xảy ra nhiều lần. Trong 100 lệnh, các cửa sổ chuỗi thua chồng lên nhau nên không thể chỉ nhân xác suất của một khối với số cửa sổ, ta cần cây trạng thái, quy hoạch động hoặc mô phỏng. Với tỷ lệ thua 45%, xác suất có ít nhất một chuỗi 5 lệnh thua xấp xỉ 64,68%. Vẫn trong mô hình độc lập 100 lệnh, xác suất gặp ít nhất một chuỗi 7 lệnh thua là khoảng 17,95%. Với chuỗi 10 lệnh, con số khoảng 1,71%. Đây là lý do kế hoạch phải chịu được nhiều hơn chuỗi bạn cảm thấy là bình thường. Nếu tỷ lệ thắng là 40%, Q bằng 0,6, trong 100 lệnh, xác suất xuất hiện ít nhất một chuỗi 5 lệnh thua khoảng 97,58%, 7 lệnh khoảng 68,91 và 10 lệnh khoảng 20,49%. Tỷ lệ thắng chỉ cho biết tần suất, không cho biết một lần thắng kiếm bao nhiêu và một lần thua mất bao nhiêu. Hệ thống thắng nhiều nhưng lời nhỏ, thua lớn có thể có kỳ vọng âm, hệ thống thắng ít nhưng giữ lỗ nhỏ và lời đủ lớn có thể vẫn có kỳ vọng dương. Để so sánh, ta dùng đơn vị giờ, 1 giờ là khoản lỗ dự kiến nếu dừng lỗ được khớp đúng kế hoạch, chưa tính sai lệch ngoài dự kiến. Nếu bạn rủi ro 10 đô la, 1 giờ bằng 10 đô la, lãi 15 đô la tương đương 1,5 giờ. Kỳ vọng trung bình theo giờ bằng xác suất thắng nhân mức thắng trung bình, trừ xác suất thua nhân mức thua trung bình, rồi trừ chi phí quy đổi về giờ. Công thức này không dự đoán từng lệnh, nó chỉ mô tả giá trị trung bình nếu đầu vào ổn định trong một mẫu đủ dài. Giả sử thắng 55%, mỗi lệnh thắng 1 giờ và mỗi lệnh thua 1 giờ, trước chi phí, kỳ vọng bằng 0,55 trừ 0,45, tức dương 0,1 giờ mỗi lệnh, chi phí thực tế sẽ làm con số thấp hơn. Một hệ thống khác chỉ thắng 45% nhưng thắng trung bình 1,5 giờ và thua 1 giờ, trước chi phí, kỳ vọng bằng 0,675 trừ 0,55, tức dương 0,125 giờ, win rate thấp hơn nhưng kỳ vọng vẫn dương. Nếu sau spread, hoa hồng và sai lệch thực tế, mức thắng dòng còn 1,45 giờ và mức thua dòng thành 1,05 giờ, kỳ vọng của ví dụ giảm còn dương 0,075 giờ, vẫn dương, nhưng biên an toàn mỏng hơn đáng kể.
Nếu lời trung bình 1,5 giờ và lỗ 1 giờ, tỷ lệ thắng hòa vốn trước chi phí là 1 chia cho 2,5, tức 40%. Khi có chi phí, ngưỡng thực tế cao hơn, vì vậy, mọi phép tính risk of doing phải dùng kết quả dòng, không dùng tỷ lệ lời lỗ quảng cáo. Khi rủi ro một tỷ lệ cố định của equity hiện tại, số tiền rủi ro giảm dần sau mỗi lệnh thua. Nếu tỷ lệ đó là giờ, sau n lệnh thua liên tiếp, equity còn lại bằng equity ban đầu nhân 1 trừ giờ, tất cả lũy thừa n. Ta dùng ví dụ tài khoản 1.000 đô la và định nghĩa ngưỡng Juin là 500 đô la. Câu hỏi không phải bao nhiêu lệnh làm tài khoản về đúng không, vì rủi ro theo phần trăm khiến số tiền giảm dần. Câu hỏi là bao nhiêu lệnh thua làm equity chạm hoặc thấp hơn một nửa. Với rủi ro 1% equity mỗi lệnh, cần 69 lệnh thua liên tiếp để equity giảm xuống xấp xỉ một nửa. Đây chỉ là sức chịu đựng toán học trong trường hợp mọi lệnh dừng đúng 1 giờ và không có chi phí vượt kế hoạch. Với rủi ro 2% equity mỗi lệnh, số lệnh thua để xuống dưới một nửa giảm còn 35. Chỉ tăng rủi ro từ 1 lên 2% đã gần như cắt đôi số lần thất bại mà tài khoản có thể chịu trong mô hình. Với rủi ro 5%, chỉ 14 lệnh thua liên tiếp đã đưa equity xuống dưới một nửa. Một chuỗi 14 lệnh có thể hiếm với một số hệ thống, nhưng sự hiếm không bảo vệ bạn nếu dữ liệu WinZ bị ước lượng quá cao hoặc thị trường đổi trạng thái. Với rủi ro 10%, chỉ 7 lệnh thua liên tiếp làm equity còn khoảng 47,8%. Đây chính là ví dụ mở đầu. Tăng rủi ro không làm chiến lược tốt hơn, nó chỉ rút ngắn khoảng cách từ sai số bình thường đến ngưỡng không thể tiếp tục. Bảng 1, 2, 5 và 10% chỉ minh họa độ nhạy, không nói mức nào phù hợp cho mọi người. Khoảng dừng, sản phẩm, khối lượng tối thiểu, chi phí, sai lệch khớp lệnh và giới hạn tài chính cá nhân đều có thể làm sức chịu đựng thực tế thấp hơn. Trong mô hình Gambler S-Juin cổ điển, mỗi lần thử độc lập, thắng thêm một đơn vị với xác suất P hoặc mất một đơn vị với xác suất Q, vốn ban đầu được đo bằng số đơn vị có thể mất trước khi về không. Đây là mô hình toán học nền, không phải bản sao đầy đủ của giao dịch CFD. Khi P lớn hơn Q, mức thắng và thua bằng nhau, tiền rủi ro cố định và mục tiêu phía trên được coi là rất xa. Xác suất cuối cùng chạm không xấp xỉ Q chia P, rồi lũy thừa N. N là số đơn vị rủi ro mà vốn ban đầu chứa được. Nếu tài khoản 1.000 đô la và mỗi lần mất cố định 10 đô la, N bằng 100. Nếu mất 50 đô la, N chỉ còn 20. Nếu mất 100 đô la, N bằng 10. Chỉ riêng kích thước rủi ro đã làm số mũ của công thức thay đổi rất mạnh. Với T bằng 0,55, Q bằng 0,45 và mức lời lỗ 1 đổi 1, mô hình cổ điển cho thấy rủi ro cố định 2% vốn ban đầu tạo risk of doing khoảng 0,0044%, 5% khoảng 1,81%. Giữ nguyên lợi thế giả định nhưng tăng rủi ro cố định lên 10% vốn ban đầu, nơi chỉ còn 10 và risk of doing tăng lên khoảng 13,44%, lợi thế không đổi nhưng khả năng tồn tại đã thay đổi hoàn toàn. Trong mô hình vô hạn này, nếu P nhỏ hơn hoặc bằng Q với mức lời lỗ bằng nhau, xác suất cuối cùng bị Juin tiến tới 100%. Trong giao dịch, mức lời và lỗ thường không bằng nhau, nên ta phải xét kỳ vọng dòng thay vì chỉ so P với Q. Công thức này giả định kết quả độc lập, xác suất ổn định, mức thắng và thua bằng nhau, không có spread, hoa hồng, gap, trượt giá hay thay đổi chiến lược. Chỉ cần một giả định sai, con số có thể quá lạc quan, vì vậy hãy dùng nó để hiểu quan hệ, không dùng như giấy chứng nhận an toàn. Bây giờ ta tạo một ví dụ thực hành, vốn ban đầu 1.000 đô la, ngưỡng Juin 500 đô la, thời hạn 100 lệnh, tỷ lệ thắng 45%, thắng dòng 1,45 giờ và thua dòng 1,05 giờ sau chi phí. Kỳ vọng của bộ đầu vào này bằng dương 0,075 giờ mỗi lệnh, nghĩa là mô hình có lợi thế trung bình dương nhưng lợi thế khá mỏng. Ta sẽ giữ nguyên mọi đầu vào và chỉ thay tỷ lệ equity chịu rủi ro ở mỗi lệnh. Ta đi qua cây xác suất của 100 lệnh, sau mỗi nhánh thắng hoặc thua, equity được cập nhật theo tỷ lệ rủi ro hiện tại. Nếu một nhánh chạm 500 đô la hoặc thấp hơn, nhánh đó được đánh dấu Juin, tổng xác suất của các nhánh bị đánh dấu là kết quả mô hình. Trong đúng mô hình này, rủi ro 1% cho xác suất chạm ngưỡng thấp hơn 0,001%, rủi ro 2% cho kết quả khoảng 0,081%. Đây là con số của mô hình, không phải lời hứa cho dữ liệu thật. Khi tăng rủi ro lên 3%, xác suất chạm ngưỡng tăng khoảng 2,24%. Ở 5%, nó tăng lên khoảng 16,51%, khoảng cách không tăng tuyến tính vì mỗi lệnh tác động lên equity đã thay đổi. Ở mức 10%, xác suất chạm ngưỡng trong 100 lệnh của mô hình lên khoảng 54,8%, cùng tỷ lệ thắng, cùng mức lời lỗ và cùng kỳ vọng, nhưng hơn một nửa khối xác suất đã đi qua ngưỡng thất bại. Đặt các kết quả cạnh nhau dưới 0,001, 0,081, 2,24, 16,51 và 54,8%. Bảng độ nhạy cho thấy risk of Juin phản ứng mạnh với kích thước vị thế hơn nhiều người tưởng. Các tỷ lệ này chỉ đúng trong bộ giả định đã khóa, 100 lệnh, kết quả độc lập, xác suất không đổi và mức lời lỗ dòng cố định. Nếu thua lỗ có tương quan, gap vượt rừng, thị trường đổi chế độ hoặc bạn phá kế hoạch, risk of Juin thực tế có thể cao hơn đáng kể. Nhiều lệnh có thể cùng phụ thuộc một yếu tố,
Ba cặp tiền cùng đặt cược vào sức mạnh của đô la Mỹ không phải ba cơ hội độc lập. Khi tin tức xuất hiện, chúng có thể cùng thua, làm chuỗi tổn thất thực tế dày hơn giả định Bernoulli đơn giản. WinZ lịch sử là trung bình của nhiều giai đoạn, một chiến lược theo xu hướng có thể hoạt động tốt khi thị trường chạy mạnh và yếu đi khi đi ngang. Nếu bạn dùng một tỷ lệ thắng duy nhất cho mọi chế độ, mô hình sẽ đánh giá thấp những cụm thua trong giai đoạn bất lợi. Dừng lỗ là mức dự kiến, không phải bảo đảm mọi lệnh đóng đúng giá. Biến động mạnh, gap, spread giãn hoặc trượt giá có thể khiến mức thua vượt 1 giờ. Khi lập bảng, hãy dùng phân phối lỗ thực tế và có kịch bản xấu hơn, không chỉ dùng con số đẹp trong kế hoạch. Spread, hoa hồng, swap và các chi phí khác không chỉ giảm lợi nhuận, chúng có thể biến kỳ vọng dương nhỏ thành kỳ vọng bằng không hoặc âm. Risk of Zuin phải dùng kết quả sau chi phí, đặc biệt với chiến lược giao dịch nhiều lệnh hoặc mục tiêu lợi nhuận ngắn. Đòn bẩy cao làm tăng sức mua và cho phép mở vị thế lớn với ít ký quỹ hơn. Nó không tự quyết định số tiền bạn sẽ mất, khối lượng và điểm dừng mới biến động giá thành lãi lỗ. Tuy nhiên, vị thế quá lớn làm tài khoản nhạy hơn và tăng nguy cơ stop out. Nếu bạn chỉ có 20 lệnh, WinZ quan sát có thể dao động mạnh do may rủi. Thắng 12 trên 20 chưa chứng minh tỷ lệ thật là 60%. Hãy dùng nhiều nhóm dữ liệu, kiểm tra độ ổn định và chạy kịch bản xấu hơn thay vì tin một ước lượng duy nhất. Bước 1. Thu thập lịch sử lệnh đủ đại diện cho đúng chiến lược và đúng cách thực thi hiện tại. Mỗi dòng cần có thời điểm, sản phẩm, hướng lệnh, số tiền rủi ro kế hoạch, lãi lỗ thực tế, spread, hoa hồng, swap, trượt giá và việc có tuân thủ quy tắc hay không. Bước 2. Chia lãi lỗ thực tế của từng lệnh cho khoản rủi ro kế hoạch để đổi sang giờ. Ví dụ, kế hoạch mất tối đa 10 đô la, nhưng thực tế mất 11 đô la thì kết quả là âm 1,1 giờ. Cách này làm lộ chi phí và sai lệch thực thi. Bước 3. Tính tỷ lệ thắng, mức thắng trung bình, mức thua trung bình và chi phí trung bình theo giờ. Đừng xóa các lệnh xấu chỉ vì chúng làm bảng khó nhìn. Nếu đó là lỗi thực thi thường xuyên, chúng là một phần của rủi ro vận hành cần được mô hình hóa. Bước 4. Chọn ngưỡng Zuin có ý nghĩa với bạn và số lệnh muốn đánh giá. Có thể là giảm 20, 30 hoặc 50%, nhưng phải gắn với hành động cụ thể như giảm quy mô, tạm dừng hoặc kiểm định lại, không chọn ngưỡng sau khi đã chạm. Bước 5. Giữ nguyên dữ liệu chiến lược và chạy nhiều mức rủi ro khác nhau, so sánh không chỉ xác suất chạm ngưỡng mà cả đo đao trung vị, đo đao xấu và thời gian phục hồi. Một mức rủi ro hấp dẫn về lợi nhuận có thể không phù hợp với khả năng chịu biến động. Bước 6. Giảm WinZ, giảm mức thắng, tăng mức thua và tăng chi phí để tạo kịch bản xấu. Nếu chỉ cần một thay đổi nhỏ đã đẩy risk of Zuin lên cao, chiến lược hoặc kích thước vị thế chưa có đủ biên an toàn. Bước 7. Cập nhật bảng theo chu kỳ đã định, không sửa đầu vào sau từng lệnh. Một lệnh thắng không chứng minh mô hình đúng và một lệnh thua không chứng minh mô hình sai. Điều cần theo dõi là phân phối kết quả và mức tuân thủ qua nhiều nhóm lệnh. Theo tài liệu trợ giúp Exnis được kiểm tra hiện tại, biểu mẫu đặt lệnh trên Exnis check có chế độ Risk Calculator. Bạn nhập mức rủi ro, điểm dừng lỗ và các chi tiết lệnh, hệ thống tính số lọt tương ứng, tính năng và giao diện có thể khác theo khu vực hoặc loại tài khoản. Trading Calculator của Exnis có thể hiển thị ký quỹ, chi phí spread ước tính, hoa hồng, swap và giá trị pip dựa trên loại tài khoản, tiền tệ, sản phẩm, khối lượng và đòn bẩy. Kết quả vẫn có thể khác điều kiện sống do chuyển đổi tiền tệ và spread thay đổi. Các công cụ có thể giảm lỗi số học nhưng không biết WinZ thật, mức thua do phá kỷ luật, tương quan giữa các lệnh hay khả năng chịu drawdown của bạn. Chúng tính vị thế từ dữ liệu bạn nhập, chúng không xác nhận chiến lược có kỳ vọng dương. Trước khi bấm xác nhận, hãy kiểm tra lại equity hiện tại, số tiền mất nếu dừng lỗ, tổng rủi ro của các lệnh đang mở, ký quỹ, spread, hoa hồng và khoảng cách tới giới hạn ngày. Nếu một con số không khớp kế hoạch, giảm khối lượng hoặc bỏ lệnh. Sau khi lệnh đóng, lưu kết quả thực tế thay vì chỉ giữ số tính trước, so sánh giá dự kiến với giá khớp, 1 giờ kế hoạch với giờ thực tế và chi phí ước tính với chi phí phát sinh. Chính phần sai lệch này quyết định mô hình risk of Zuin có phản ánh tài khoản thật hay không. Hãy chốt lại 3 điều. 1. Chuỗi thua là bình thường ngay cả khi WinZ cao. 2. Kỳ vọng phải kết hợp tỷ lệ thắng, mức lời lỗ và chi phí. 3. Risk of Zuin phản ứng rất mạnh với kích thước vị thế, nên lợi thế dương không đủ nếu rủi ro mỗi lệnh quá lớn. Trước lệnh tiếp theo, hãy viết rõ ngưỡng dừng, tính tiền mất tại stop loss, cộng rủi ro của các vị thế liên quan và hỏi tài khoản còn chịu được bao nhiêu lệnh thua tương tự. Nếu câu trả lời khiến bạn khó chấp nhận, vấn đề nằm ở kích thước vị thế, không phải ở việc cần tìm một tín hiệu chắc thắng hơn. Nếu bạn chưa có tài khoản Exnis và sau khi tự tìm hiểu vẫn thấy sản phẩm phù hợp, đường dẫn đăng ký nằm trong phần mô tả hoặc bình luận im. Trước khi quyết định, hãy kiểm tra điều kiện giao dịch, chi phí, khả năng nạp rút và quy định áp dụng tại nơi bạn sinh sống. Nội dung này chỉ nhằm mục đích giáo dục, không phải lời khuyên đầu tư cá nhân, giao dịch ngoại hối và CFD sử dụng đòn bẩy, có rủi ro thua lỗ đáng kể. Mọi mô hình xác suất đều có thể sai khi đầu vào thay đổi, không có chiến lược nào bảo đảm lợi nhuận và chỉ nên sử dụng số tiền bạn có thể chấp nhận mất.